Hôm nay là sáng 30 Tết. Mình lại đi vòng vòng tiếp. Em à ơi, đi xuôi em à. Ok, get it. Đi go em à. 여기서 그냥 될 거예요. 네. Thương quá địa. Gì vậy? Bút. Bút đó hả? Em mà bên nè em nè, bên nè. Đây nè. Stay. Rồi. Then look. Trap down. Trap on. Coming cow. This way. Bè block đâu. Chợ Bến Thành đây rồi. Nghệ sĩ gì tô mèo đủ tư thế vậy hả?
À. What's wrong? When you put the menu on. Bạn kế bên Hàn Quốc. Hôm nay quán ngon, trang trí Tết quá đẹp luôn mọi người ơi. Thương chưa? Nãy tôi đi lại tôi thấy ổng nhìn. Còn mày có nhu cầu muốn đi taxi không? Ế lắm. Đây là vừa tắt. Đây là nước chanh. Here. We are here. Nè vô. Em mà play over there. No over there. Có. Mùa Tết mấy bạn ơi. Còn tiệm nào mở cửa thì mua tiệm đó. Đây là tiệm phở. Mua được 2 tô phở có người giao là may lắm rồi. Đây là tái gầu. Đây là tái sụn nha. Ở Mỹ không có sụn đâu. Các bạn nhìn nguyên cục sụn nè. Thấy chưa? Còn đây là chén tiết hột gà 2 trứng luôn nha. Ở Việt Nam là 2 trứng. Về luôn nè. Ngon quá mấy bạn ơi. Tiết đó. Quý vị ơi, phát hiện được một dòng chữ kìa. Wow. Cái bắt kịp khoảnh khắc này. Thêm con mà nữa. Đó. Đó, nó xếp chữ rồi bây giờ nó rớt xuống rồi. Đó. Máy bay đó quý vị. Wow, vẫn làm dữ quá. Ôi, quá dữ luôn. Wow.
bên kia là đâu, đang đốt luôn kìa, thấy không? Ôi, khói mù mịt luôn. Tại vì tới mấy chỗ đốt lận mà. Đó, trong này quay thấy đằng kia cũng đốt nữa. Đốt nhiều hơn Mỹ. Quá dữ. Việt Nam là chịu chết.